Mr. San, a diligent farmer, embarked on a quail farming venture by investing in building a farm and purchasing 250 pairs of quails for experimental breeding in 2021. Despite facing initial difficulties and losing nearly half of the breeding stock, he persevered. Instead, he sought expertise from online sources and connected with other quail farmers to learn. Thanks to his patience and efforts, his quail farming model gradually stabilized and flourished. Cái mô hình chim nuôi trang trí đây là cũng vừa đi vô trong miền Nam á, cũng thấy nhiều người ta chăn nuôi, người ta từ cái hai bàn tay trắng người ta phát triển lên nó mạnh mẽ, rồi mình cũng học hỏi. Rồi cái quá trình đó mình giờ cũng mới trang trại rồi làm rồi, bây đầu là có gì thì xúc mình điện thoại rồi các cái mô hình trang trại á, mình vô trong cái họ nhập vô cái nhóm chăn nuôi á, học hỏi thêm rồi thuốc men rồi các cái loại chứng bệnh này khác cho nọ rồi mình học hỏi thêm. Mr. San constructed a spacious 300 square meters quail farm, surrounded by wire mesh fencing, with horizontal branches and bio-padded flooring. Each breeding enclosure ranges from 4 to 16 square meters, accommodating 10 to 50 quails. Currently, he has over 200 quails, with young quails ready for sale at 3 to 4 months old and mature ones at 7 months. They breed twice a year, producing 50 to 60 eggs per batch. The consistent quality of the products is attributed to the closed-loop farming process and environmental cleanliness. Trứng thì 100.000 một chục, 100.000 một chục trứng, đó là còn chim còn tùy theo con lớn nhỏ, ví dụ con lên ký 250.000 một ký hơn, nó tầm dao động ký 2 đến ký 7. Giá thì cứ nếu mà ship đi là 300.000 một con. Tiền ship là chủ mua ta chịu trả tiền ship, cung cấp vô mấy nhà hàng Sài Gòn, rồi là trên trang mạng ai ta thấy cái mô hình mà ai có cái nhu cầu gì là người ta gọi tới, cái giá cả nó có sẵn rồi, từ Đà Lạt tới Quảng Trị, Quảng Nam, Buôn Ma Thuột. The quail farming model of Mr. San has been expanded by the Farmers Association of Xianfu Commune, diversifying farms and ensuring stable incomes for local farmers. Additionally, the farm also raises 2,000 swallows. The combined annual income from both models exceeds 200 million Vietnamese dong after deducting expenses. Thì thấy bà con mình cũng thấy những cái mô hình mới thì bà con mình cũng tự vốn và coi như góp lại của hàng nhà nước dây thêm, thì những người mạnh mẽ nấu rám chịu đỡ nấu làm thì nấu phấn lên, thấy cũng phấn khởi cho nông dân của họ. Mô hình này trong thời gian đến sẽ cũng cho cán bộ hội viên tham gia các mô hình bè xã đỡ ngày càng nâng cao thu nhập của bà con, cũng như tiêu chí xây dựng nông thôn mới và tiêu chí xây dựng nông thôn mới nâng cao trên bà xã. Not only diligent and pioneering in commercial quail farming, but Mr. San also demonstrates enthusiasm and willingness to share his experiences with those interested in learning.